Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình hướng dẫn cho các bạn kết nối con PC board với cái màn hình qua cái cổng RS485 tại cổng này ha, cổng RS485 này chứ không phải là cổng 232 ha. Đây mình đã để làm như thế này thì kết nối màn hình bình thường ha. Thì để làm được như vậy thì trước tiên là mình sẽ coi cái con màn hình của mình. Con màn hình của mình đây là con 107BB ha. DOV 107BB là con chỉ có cổng một cái cổng tròn này, không có cổng internet gì hết. Và cổng này là cổng mình đã hạ xịn một sợi cáp ha, kết nối vào cổng cáp 455 rồi. Và ở đây là con PC board thì nó có cổng 485 ở đây, mình chỉ đấu 2 giây thôi nè, chỉ đấu 2 giây thôi. Rồi ok, đây bây giờ mời các bạn xem lên máy tính rồi mình hướng dẫn các bạn ha. Thì trước tiên là trên máy tính thì mình sẽ xem cái tài liệu của con màn hình 107BB Mai Delta này. Thì mình sẽ cho bạn cái sơ đồ đấu nối vừa phần cứng. Đây, từ phần cứng mình xem rõ chỗ này thì mình sẽ chọn cổng COM 1 ha, chạy 485 thì là cổng COM 1 chạy RS 485 này mình sẽ đấu chân số 1 là A cộng, chân số 6 là B trừ. Thì ở đây là chân số 1 là mình đấu màu đen, số 6 là đấu màu xanh lá ha, là trừ vô B rồi. Như vậy là xong cái phần vật lý thôi. Rồi rồi nó chỉ có vậy thôi. Còn ví dụ các bạn thích thì đấu GND vô cũng được, bằng chân số 5 này vô cũng được, cũng không thích thì cũng không xài, cũng không sao, mình không xài. Rồi còn phần rồi bây giờ mình sẽ đầu tiên là mình sẽ mở một con BC, một cái chương trình gửi quật lên ha. Rồi mình sẽ mở cái tài liệu của con PC board nữa. Thì trong cái tài liệu của PC board mình sẽ mở cái tài liệu của PC board lên nè. Mình kéo tới cái phần mà truyền thông, cấu hình truyền thông của nó 8420 này. Đây mình coi tới chỗ này thì mình sẽ cấu hình nó theo cái này ha. Đây mình sẽ cấu hình cho nó thành Sliver ha, chọn là Modbus Sliver này. Đầu tiên là mình sẽ chọn binary này, mình sẽ chọn là Modbus Sliver là cái gì nè, nó là 01 ha, mình sẽ gõ là 01 00. Rồi tiếp tới là bit 10 11 không xài, 8 9 cũng không xài thì sẽ gõ là 000 0 4 số 0 ha. Rồi tiếp tới là ở đây mình chọn là tốc độ 9006 ha. 9006 nó sẽ là số 9006 sẽ là số 8, vậy là nó sẽ là 1000. 9006 này mình chọn tốc độ 9006 này. Đây 9006 là 1000 và mình chọn mấy cái này mình chọn là một bit stop và parity là non luôn, rồi 8 bit và như vậy thôi. Thì mình sẽ chọn là 0001 ha, 000 0001 đó thì sẽ là 4081 ha, cái mua. Rồi mình sẽ tạo một dự án mới này, mình gọi vô. Rồi mình sẽ gõ là DDM8002, mở nguồn lên thì sẽ khai báo là mu ha 4081 vào D8120 và
cái địa chỉ của mình sẽ gắn cái địa chỉ của nó là bằng server, và server nó địa chỉ là 1 thì mình mu K1 vào D812021. Rồi như vậy là xong. Còn muốn thì mình mua 8029 nữa, nhưng mà mình nghĩ cũng không cần, mình là khỏi cần đi. Rồi sau đó mình sẽ viết một cái chương trình cho nó chạy ha. Ví dụ như là LDM0 này, LDIM1 này, ví dụ như mình làm một con số khác đây, LDI M10 đây ha, LDI M1 này, M11 chứ, LD I 0 đi ha, LDI 0 để giữ nó lại nè, và LDB M8012 đỡ điểm ha, INCD ví dụ D100 đi ha. Rồi như vậy đi ha, từ từ mình sẽ nói tiếp ha. Rồi như vậy thì mình nạp, tạm thời mình nạp cái chương trình con này vô ha. Nạp vô mình nó không nhận được là vì cái cổng kết nối của mình phải chọn là 38.400 rồi nạp vô. Rồi thì do là lúc nãy mình khai báo trùng với cái frame này cho nên nó là thằng này nó nhận ha. Ví dụ giả sử bây giờ mình đổi thành khác đi, mình đổi là 19.200 đi ha, thì nó sẽ là 9 này, để chờ 9, ví dụ vậy đi thì nó sẽ khác này. Mình nạp lại đây cho nó rớt luôn. Đó, sau khi mình nạp khác frame cái là nó rớt kết nối ha. Rồi bây giờ giả sử như vậy, rồi bây giờ mình sẽ mở một cái chương trình màn hình. Bây giờ bấm không có được nữa nè, không có được nữa ha. Rồi đó, một dự án mới ha, 107 BB. Rồi ở đây á, mình sẽ chọn công 1 này, nhưng mà chỗ này mình sẽ chọn là, các bạn lưu ý là chọn Modbus này. Ở trong cái Modbus này nó có rất là nhiều Modbus, thì mình sẽ chọn là RTU Ref Master ha. Nhớ là chọn Master nha, bạn chọn Server thì không có được đâu, chọn Master. Rồi và ở chỗ này mình chọn khai báo đúng cái frame vừa rồi mình khai ha, 8 bit 1 bit. Và chỗ này mình sẽ chọn là 19.200, chỗ này là mình non. Rồi BUC station là chính là cái M đây, chính là bằng cái địa chỉ này của 8121 ha. Rồi mình còn mấy cái này không quan tâm ha, mấy cái này tự động, mình cứ đưa tự động như vậy hết. Rồi chọn finish. Rồi sau đó là ở đây mình sẽ vẽ cho bạn một biến là momentary ha. Rồi chọn đây là ví dụ như là mình sẽ chọn là, các bạn nhớ chọn là RVKB này nha. RVKB là ví dụ chọn 0, nó sẽ là M0. Còn ví dụ như còn cái này nữa, cái này là các bạn sẽ bị không hiểu nè, tức là trong cái con BC BC board này á,
nó chỉ cho phép giao tiếp RS485 chỉ có nhiêu đây thôi, tức là thanh ghi D sẽ là có địa chỉ là từ 0 cho tới 4095, tức là nó chỉ có nhiêu này địa chỉ bus của thanh ghi D thôi, và cái địa chỉ của M là từ 0 cho tới 1023, còn nó sẽ không có địa chỉ X, Y hoặc là các cái biến khác nữa, T, cao T rồi là nó không có, nó chỉ có hai cái là D và M ha. Vậy thì chúng ta mình sẽ là ví dụ ở đây mình viết là muốn on, start là on M10 đúng không, stop là 1011. Vậy thì cái biến start là mình sẽ 10 ví dụ như M0 thì tương đương với địa chỉ số 0, còn ví dụ M10 sẽ tương ứng với địa chỉ M10. Vậy thì chỗ này mình sẽ chọn là 10 ha. Rồi cái này tương tự là mình cũng sẽ chọn là M10 ha. Rồi xong, còn cái này sẽ đặt là start, rồi bự xíu, rồi giống nhau ha. Rồi một cái nữa mình sẽ copy ra là stop, là mình sẽ sửa lại là M11 ha. Ok rồi, và một cái biến Y, một cái biến Y tuy nhiên là bây giờ mình sẽ chọn thử biến Y nha, nhưng mà vấn đề là ở trong này cho indicator này, rồi ví dụ Y thì các bạn trong này nó không có Y đây này, ở trong này nó không có biến Y, nó chỉ có M thôi. Vậy thì bây giờ nếu vậy thì mình sẽ viết chuyển cái Y qua thành M. Vậy thì ở đây mình sẽ chọn là mình sẽ dùng cái khi mà Y không on này, muốn báo ra trên màn hình thì phải thông qua biến M. Thì mình có thể là viết một cái biến M ở đây này, M12 đây ha, out M12, thì khi cái này chạy thì nó out M12, M12. Như vậy thì khi Y không on là M12 on. Vậy cho nên là mình dùng cái biến M12 để thay cho cái biến Y ha, thì nó mới hiển thị được trên màn hình, còn không thì không có ra được màn hình. Rồi như vậy thì mình sẽ ở chỗ này mình sẽ chọn cái ở chỗ này thì mình sẽ chọn là R với kép B ha, M12 là số 12 ha. Rồi như vậy thôi xong. Rồi nếu mà trường hợp số 1 thì mình đổi cho nó màu đỏ đi ha, còn tắt thì nó màu đen. Rồi còn một cái biến nữa là cái hiển thị display ha, display thì mình sẽ chọn cho nó là chữ bự bự lên. Ok, và cái này mình sẽ chọn nó là địa chỉ, cái này là địa chỉ hiển thị cái D0 ha. D0 thì mình sẽ chọn là D0. D0 thì nó sẽ bắt đầu từ 0 cho tới 4095, tương ứng với là 4000 D4095. Vậy thì D0 sẽ là nó sẽ là địa chỉ số 0. Ở chỗ này mình R với kép này là cái word số 0, chọn số 0 thôi là ok. Nhưng mà cái này đâu phải vào, cái này là D100, vậy thì cái này là 100 chứ không phải là 0 ha. Rồi ok, rồi như vậy là xong. Chúng ta sẽ nạp xuống, chọn cái cắm cái scrap màn hình vô. Nạp xuống ha. Đó, bây giờ sau khi nạp xuống các bạn có thể bấm nút start này. Stop, không được hả?
Mình có thể mình tắt nguồn, mình mở lại xem. Rồi mình mở lại nha. Vẫn không chạy, nhưng mà nó lại không báo lỗi. Nó không báo lỗi, vậy thì mình xem thử là bị lý do tại sao nó không chạy. RWBit số 10 11 12 GW 100. Tại sao nó không chạy? Y không, nó vẫn không on. Có thể nó bị cái gì mà cái vùng nhớ của nó, không có hiểu nhau á. Tại vì bây giờ ở đây á, nó đã kết nối rồi, cho nên là cái địa chỉ này nó không có hiển thị. Bây giờ chúng ta có thể online cái BC board này lên để xem thử là nó có vấn đề gì không. Mình sẽ online để xem cái BC board này nó có kết nối, nó có nhận gì không. Cái này online thì hơi lâu một xíu ha. Mình có option online qua cổng cáp nạp này, bạn rẽ 232 ha, thì kết nối bình thường. Ở đây là chúng ta thấy nó on này. Rồi bây giờ giả sử mình bấm đây xem, tức là M10 nó không nhận. Có thể chỗ này mình bị sai gì không? M10 là RW số 10. Cái này momentary đúng rồi. Tức là nó không nhận từ địa chỉ đây xuống. Không nhận này xuống hả? Nhưng mà vẫn kết nối được. Giả sử mình bấm dưới này xem, con này vẫn chạy, tức là nó không kết nối được. Vậy là không kết nối được chứ không phải là ấy. Vậy thì khả năng mình có thể là do cái khung truyền của mình không đúng. Vậy thì mình sẽ thử là thêm một biến 8029 xem ha. LD mu K100 vào 8129. 8129 tức là cái ribbon time ha. Mình nhớ là xem, có thể thiếu cái này nó sẽ không cho chạy. Rồi mình sẽ tắt nó, mở lại ha. Rồi mở lại. Vẫn không chạy được. Kỳ vậy ta? Mình sửa về cái này, cái frame nó có bị sai không ta? Xem lại cái non parity 8 bit 1 bit stop. RTUH arrest đúng rồi mà.
sao nó lại không chạy. Mình thử sửa lại nó về 9.600 xem. Tại vì không biết cái con này có khi nào nó bị lỗi ở chỗ đó không ta. Rồi này. Rồi. Rồi cầm món cơm. Rồi mình sẽ sửa lại thành này thành ở đây mình sẽ sửa nó lại là 9.600 xem. Mình không nghĩ là nó bị cái đường đó đâu, có thể là bị cái địa chỉ. Vậy là cái địa chỉ có vấn đề rồi. Ủa? Sao là địa chỉ có vấn đề rồi? D100 D này, D100 này. M12 này. Kỳ ta. Không lẽ là nó không chấp nhận được cái không lẽ nó không chấp nhận được cái này ta. Bây giờ chúng ta sẽ thử xem nếu mà mình đổi hai cái này qua là M1 với M0 xem nó có chạy không ha. Mình copy ra cái rồi mình chạy là M0 ha. Rồi một cái này là M1 ha. Rồi. Rồi để mình xem khi bấm như vậy thì mình online lên đó nó có nhận hay không. Bấm cái nào cũng được ha, nhưng mà mình sẽ vào phần online mình chấm Skype online với máy tính á, để mình kết nối vô mình xem trong cái thanh ghi nội của nó là như nào. Dù giờ như vậy thì giả sử mình biết ở đây là LDIM0 này, chỗ đây á thì mình để là LDIM1 ha, LDIM0 và LDIM1 thì để nó làm song song với hai cái nút kia, để mình bấm xem mà có được hay không. Cái sợi cáp kết nối máy tính mình dạo này sao bấm nó hay bị rớt. Rồi mình xem device list này D0 không hiểu sao là D0 thì nó chấp nhận này. Vậy thì cái vùng Modbus của con này bị giới hạn kiểu gì á? Tức là mình coi D100 này, D100
D100 hiện tại là 47 này, nhưng mà ở trên đây á thì nó không đúng. D100 đây đang chạy bình thường này, nhưng mà ở trên đây á, nó thì không nhận D100 và M12 nó cũng không nhận luôn. Đó, ở đây chạy ầm ầm luôn, nhưng mà lên trên đây thì nó không có chạy, thì có thể là nó bị cái gì đó, hình như là ASCII, có thể là sẽ phải quy đổi địa chỉ ra, nó sẽ có thể là không phải hợp phân. Cái đó thì đây này, bây giờ nếu á mà mình để D100 thì mã head là nó sẽ là ra cái gì ta? 100, mà nếu mà 100 ở head khả năng nó là phải được khai báo mã head, thì ví dụ D100 ở đây sẽ là 64. Vậy thì có thể là ở chỗ này mình phải khai là 64 mới đúng. Vậy thì ở đây mình phải đợi là, giờ giả sử mình đỡ cái này mình copy lên ha, mình đỡ một cái nữa ở dưới là cái này là R, mình không phải là đỡ 100 mà là phải là 64, có thể là như vậy á. Rồi mình sẽ write xem, mình sẽ thoát cái này ra ha. Không, cái này chứ lót xuống. Đây đúng rồi, vậy như vậy là mình hiểu rồi, mình hiểu tại vì sao nó sai, là vì á, ở đây á mình chọn là head, địa chỉ là mang số head, thì Modbus RTU theo cái chuẩn head chứ không phải là decimal. Decimal là hệ thập phân, còn head là hệ hexa. Thì ví dụ như nếu các bạn quy đổi thêm xem cái bảng này nè, ví dụ như M10 cho tới M10 thì số head nó sẽ là ABC ha. Còn ví dụ như ở đây á, lên nữa ABC rồi lên nữa. Còn ví dụ như chữ D á thì nó sẽ là lên tới D0, nó cũng sẽ DA, DB, nó theo cái, nếu mà ví dụ như D100 thì sẽ là mình nhập là hệ thập phân là 100, nhưng mà qua hệ head nó phải là 64, cho nên nó là D100 nó sẽ được khai báo ở đây á, sẽ là D64 ở đây cho nên nó là như vậy. Rồi bây giờ vậy thì mình sẽ sửa lại là cái này sẽ là D64 đi ha, H64 này, rồi xóa dưới này đi. Còn cái này M12 thì hệ thập phân 12 thì sẽ đổi là 12 thì sẽ là chữ C ha, và chữ này là sẽ là chữ C ha. Nó chịu không? Đó, chữ C nè. Ok. Rồi còn cái nút này thì mình sẽ sửa là 10 và 11 thì sẽ là A và B ha. Cái này là A, cái này là A. Rồi còn cái này là B, sẽ là B. Vậy là không phải là do Bowret mà do mình không biết cái địa chỉ nó xa. Rồi mình quên cái vụ này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bấm start này, đó, stop này, ok chưa? Start là on màu đỏ này, stop này, ok. Như vậy là mình đã xong cái kết nối giữa PC board và màn hình, bất cứ cái màn hình gì ha, nó có cái tính năng rễ 485 qua chuẩn Modbus thì mình sẽ làm được ha. Như vậy thì chúng ta sẽ có thể sử dụng được cổng rễ 485 này. Ok, như vậy là xong rồi. Rất mong các bạn nếu mà có làm theo thì sẽ thành công, và cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau ha. Bye bye.